Xin chào anh em á. Thì hôm nay đồ nghề tự chọn mình về rất là nhiều hàng luôn nha anh em. Makita có ha, của Đế Tông có, mà của Totan có ha. Thì anh em hãy cùng mình coi mình về những cái hàng nào ha. Thì đầu tiên là đồ nghề của Totan nha anh em. Đây là cái mẫu hàng chì nè. Mẫu hàng chì này có điều khiển chỉnh nhiệt độ nha anh em. Mình về cũng rất là nhiều luôn. Cái mẫu này thì bán cũng rất là chạy ha, anh em mua rất là nhiều luôn. Rồi tiếp theo là đầu tiếp ha anh em. Này là đầu tiếp 15 ha. Đầu tiếp 15. Đầu tiếp 15 thì mình cũng về một ít để phục vụ anh em ha. Đây là lưỡi dao gọc ha. Lưỡi dao gọc ha, mình cũng về luôn. Cái mẫu này anh em mua cũng nhiều lắm. Đây, mẫu này nè. Tiếp theo là đầu tiếp 21 ha. Đầu tiếp này là dài nha anh em, tiếp dài á. Đây đầu 21 mình về số lượng khoảng 2 hộp ha. Rồi đầu 24 luôn nha anh em, đầu tiếp 24 ha, 24 21. Đây đầu 24 ha, mình về rất là nhiều đầu tiếp luôn. Mấy món này bán rất là chạy luôn ha, cho nên là hàng về liên tục ha. Đây là màu lết ha, màu lết bự nha anh em. Màu lết này màu lết dài 300 mi á. Rồi đây là cái mẫu tu bích 2 đầu ha. 2 đầu này có thể tháo gời ha, một đầu ba ke với một đầu dẹp nha. Đây là cờ lê 13 nha anh em. Mà đây là cái loại mà một tự động ha. Đầu tròn là tự động ha. Mình cũng về một ít luôn. Rồi đây là cái cần siết chữ L ha. Mẫu cần siết chữ L này nó cũng rất là hot, cháy hàng luôn á. Mình cũng về một ít luôn. Rồi tiếp theo đây là cái bộ cờ lê mà từ 6 tới 24 ha. Mình cũng về một ít luôn ha. Bên đây thì có mấy cái mẫu đầu tiếp. Đầu tiếp này đầu tiếp 10 ly nha anh em. Đầu tiếp 10. Mẫu tu bích 2 đầu nãy nó nằm bên đây ha anh em. Đây là cái bộ đầu tiếp ha, nó là một bộ ha, có cần siết luôn, cần siết tự động ha, 12 cái. Đây mẫu tu bích ha, tu bích cũng 2 đầu nha anh em. BS1 với một đầu lết là 5 ha. Rồi đây là mấy cái mẫu là cờ lê nè, cờ lê mà nó bộ á, từ 6 tới 24 ly nè. Mình cũng về rất là nhiều luôn. Rồi tiếp theo là Makita nha anh em. Đây là một cái mẫu vít gập mà anh em rất là săn đón luôn nè. Thì hôm nay thì sau một thời gian hết hàng này có hàng lại anh em. Đây là mình về mẫu là mẫu TD02DZ nha. Thì cái mã là cái mã body thôi nha anh em, nó là chỉ thân máy thôi. Thì anh em có thể dễ tiếp cận hơn. Tại vì cái giá nó cũng rẻ đó. Nếu mà anh em mua bộ thì cái giá một bộ nó khoảng trên 3 triệu á. Thì anh em có thể là khó tiếp cận ha. Còn cái mã Z này nó chỉ có thân máy thôi thì nó rẻ ha. Nó khoảng tầm 1,6 triệu trở lại ha. Cho nên là anh em rất dễ tiếp cận ha. Cái mã này rất là cháy hàng luôn anh em, nó là luôn trong tình trạng cháy hàng á. Thì hôm nay mình về được khoảng tầm chục cây để phục vụ anh em ha. Rồi tiếp theo là đây là một chiếc máy này nó của Makita, cái mã của nó là DDA 450Z nha anh em. Cái mã thân máy thôi nha. Thì cái mã này là cái mã khoan gốc nha. Cái máy này là cái mẫu là nó cũng hơi hiếm á. Thì thường anh em có ít dùng ha. Thì cái hàng này là hàng đặc nha anh em. Thì nếu mà anh em xem clip mà thấy cái mẫu máy này, nếu mà mình có nhu cầu cần xài thì mình liên hệ đồ nghề tự chọn để mình đặt nha. Thì hàng này là thường nó sẽ không có sẵn anh em. Nhưng mà đồ nghề tự chọn vẫn đặt hàng giờ có để cho anh em nha. Để mình khui ra cho anh em coi nha. Đây anh em có thể thấy là nó gọn như là một chiếc máy mài nha anh em. Nó nặng khoảng 3,5 kg thôi. Đây anh thấy nó có cái tay cầm ở phía đầu nè.
anh em có thể cầm để mình khoan gan hoặc là khoan xuống ha. Máy thì cái nó xài đầu kẹp là 13 ly anh em, đầu kẹp 13 ly ha. Cái con này là nó có 2 tốc độ ha. Đây, ở đây là số 1, số 2 nè, nó có 2 tốc độ ha. Thì nó tương ứng với lực siết á, lực siết là ở chế độ thấp á, thì lực siết là 26 Newton ha. Và ở lực siết cao á, thì lực siết nó là 70 Newton nha anh em. Nó có 2 chế độ ha. Thì tốc độ không tải của nó là 450 đến tối đa là 1400 vòng trên phút nha anh em. Thì con này á, anh em có thể là để mình chiên là khoan sắt, khoan gỗ ha, khoan gốc á. Nếu mà anh em không thích cầm dưới đây á, thì mình có thể gắn cái tay cầm bên hông ha, để mình cầm như là nó giống như là một chiếc máy mài anh em. Đây mình gắn cho anh em coi ha. Đây gắn tay cầm bên thì mình cầm thao tác là nó y như một chiếc máy mài ha. Đây mình có thể cầm để mình khoan ngang hoặc là mình khoan từ trên để khoan xuống ha. Đây ngoài ra nó có cái móc treo nè, anh em có thể treo vô không bị rớt anh em. Đây bộ của nó thì gồm một cái vặn ha để phá mũi nha anh em. Thì chiếc máy này á, nếu mà anh em xem clip mình có nhu cầu á, mình liên hệ Đồ Nghề Tự Chọn để đặt hàng ha. Hàng này thì hàng công ty đặt ha, mà Đồ Nghề Tự Chọn đặt về để giao cho khách ha. Rồi tiếp theo là bên đế tông anh em. Thì lần này mình về rất là nhiều máy xí bu lông IVK 555 lút ha. Thì cái dòng này là lực siết là 555 N anh em. Và cái lực tháo ốc của nó là 630 N anh em. Thì cái dòng máy siêu lông này á, cái lực siết này mấy anh em thợ sửa xe rồi đó, mình rất là thích hợp ha. Hoặc là mình có thể mua thợ cơ khí rồi đó, mình sử dụng gia đình cũng được đó. Lực siết nó là 555 N ha. Đây là cái dòng pin 6 mAh ha, 21V của đế tông thì mình cũng về thêm một ít ha. Rồi tiếp theo là cái dòng máy hút bụi cầm tay ha, mã là M21HB01X ha. Cái mã này dùng gia đình nè. Thì mình mẫu này cũng cháy hàng đó, mình cũng về một số ít luôn. Rồi đây là cái mẫu khoan ID131 số 10X gỗ ha anh em. Thì cái mẫu là cái mẫu màu xanh ô liu ha. Hổm gài mình thì mình bán rất là chạy cái mẫu này luôn, cái màu này anh em rất là thích luôn ha. Thì mình hôm nay mình về thêm để phục vụ anh em nha. Đây bên đây là pin sạc anh em, pin 6 nè, pin 4 nè. Đây là sạc S20 ha, dòng sạc là 2A nha anh em. Đây ngoài ra thì mình cũng về cái mẫu sạc 4A, nhưng mà mẫu này mẫu mới anh em. Cái mẫu cũ là S40 XCP á, mà ô liu thì nó bỏ mẫu rồi. Giờ mình về cái mẫu mới này ha, màu 21 S40 X Max ha. Đó, nó thiết kế là xịn sò hơn nha anh em, nó bự hơn nữa, chất lượng hơn á. Cả đế tông rất là lắng nghe nhu cầu anh em luôn ha, luôn cải tiến ha, luôn cải tiến mẫu mã. Đây là cái mẫu xí bu lông 555 N nãy mình nói ha, mình về rất là nhiều luôn. Nó có 2 màu anh em, màu xanh ô liu với lại màu xám nha. Con này nó có 2 mẫu nha. Rồi đây là một cái mẫu 2 trong 1 ha, mã là CV268 lút ha. Thì mẫu 2 trong 1 ha, vừa xí bu lông mà vừa bắn bít luôn ha. Thì lực siết của nó là 268 N anh em. Mà mẫu này là mẫu màu xanh ô liu ha, thì mình về cũng rất là nhiều nha. Rồi cuối cùng là mình về 2 cái máy bình nén khí ha. Bình nén khí thì mẫu là DK AC2908 X nha anh em. Mẫu này là công suất của nó là 1,1 HP ha. Dung tích của nó là 8 lít nha anh em. Cái mẫu này dung tích 8 lít ha. Áp suất tối đa là 83 nha anh em, 83. Rồi mình về 2 máy nha. Nếu anh em xem clip mà mình thấy mình có nhu cầu đi, mình những dòng máy em đã giới thiệu nãy giờ thì mình tới Đồ Nghề Tự Chọn để mình mua điện nhanh nha. Cảm ơn em đã xem clip nha. Quý khách hàng khu vực miền Tây có nhu cầu nhập hàng đại lý, xin vui lòng liên hệ 0827 799 799 để được chính sách tốt nhất.